Bước người nữ 3 chục 1 2 3 chục 2 2 3 chục 3 2 3 chục 4 2 3 chục 5 2 3 chục 6 2 3 chục. Lady step 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2 3 and 6 2 3 and. Bước người nữ đầu tiên để ba chân phải một bước 3 chục, lùi chân trái 3 bước 1 2 3 chục, ngang chân phải 2 2 3 chục, trở về chân trái 3 2 3 chục. Lúc này nữ xoay phải 4 2 3 chục, xoay trái trở về 5 2 3 chục, tiến phải hết bài 6 2 3 chục. Bước người nữ đầu tiên để ba chân phải một bước 3 chục, chân trái chục, chân trái lùi ra sau 3 bước 1 2 3 chục, ngang phải 2 2 3 chục, trở về chân trái 3 2 3 chục. Lúc này nam cho nữ xoay phải 4 2 3 chục, nữ xoay trở về 5 2 3 chục, tiến phải hết bài 6 2 3 chục. Lady step and 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2 3 and 6 2 3 and. Lady step chắc 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2
3, and 6, 2, 3, and